cái giường to, cánh tay to, một ngân hàng lớn, cái chăn, cái mền lớn, và nhà to, một phân qu... một phân quần của Nimer, một ban nhạc lớn, cái túi lớn, một khúc xương to, cái bảng lớn, cái phòng ngủ lớn, con cá to, con dầu lớn, quả táo to, cái đồng hồ nhỏ, con thú con, Đá mây nhỏ, quả bóng to, khối lập phương nhỏ, quả chuối to, tấm thẻ nhỏ, một lát bánh nhỏ, miếng phô mát nhỏ, con kiến nhỏ, con khỉ nhỏ.